Sáng ngày 29 tháng 5, tại xã Tân Tú, Tỉnh đoàn tổ chức lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè và hưởng ứng Ngày Chủ nhật xanh lần thứ 2 năm 2022. Chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2022 được triển khai từ ngày 1 tháng 6 đến 31 tháng 8 với các hoạt động tình nguyện xây dựng nông thôn mới, đô thị văn minh, bảo vệ môi trường, đảm bảo trật tự an toàn giao thông, đảm bảo an sinh xã hội, bảo vệ chăm sóc giáo dục thiếu niên nhi đồng, hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp, lập nghiệp gắn với một chương trình 4 chiến dịch: tiếp sức mùa thi, chiến dịch mùa hè xanh, chiến dịch tình nguyện hoa phượng đỏ, chiến dịch tình nguyện kỳ nghỉ hồng, chiến dịch hành quân xanh. Tại chương trình, Ban Thường vụ Tỉnh đoàn đã trao tặng biển tượng trưng công trình thanh niên cho xã Tân Tú trị giá 15 triệu đồng, trao biển tượng trưng 2 công trình cầu nông thôn tại xã Cao Sơn và thị trấn Phủ Thông cho huyện đoàn Bạch Thông, hỗ trợ vật liệu xây dựng đường giao thông nông thôn cho thôn Tân Hoan. Trung tâm Hoạt động Thanh thiếu nhi tỉnh Bắc Kạn trao tặng một sân chơi thiếu nhi cho xã Tân Tú. Cũng tại lễ ra quân, Tỉnh đoàn đã ra mắt 5 đội hình thanh niên tình nguyện hoạt động theo các lĩnh vực gồm hành quân xanh, kỳ nghỉ hồng, tiếp sức mùa thi, hoa phượng đỏ, mùa hè xanh. Sau lễ ra quân, các đại biểu và lực lượng thanh niên tình nguyện tổ chức nhiều hoạt động khởi động chiến dịch thanh niên tình nguyện hè năm 2022 như cắt tóc miễn phí cho học sinh, khám răng, khám mắt cho thiếu nhi, tuyên truyền phòng chống tai nạn thương tích cho học sinh trường tiểu học Tân Tú, khởi công xây dựng cầu dân sinh tại thôn Nà Phải, thị trấn Phủ Thông, trồng gần 50 cây hoa giấy tại tuyến đường sáng xanh sạch đẹp văn minh, an toàn tại thôn Quyết Thắng, xã Tân Tú, đổ bê tông đường giao thông nội thôn, thôn Tân Hoan, xã Tân Tú.